Xin chào các bạn, nếu ai là fan hâm mộ của bóng đá nước nhà thì các bạn đừng bỏ lỡ video hôm nay nhé. Chúng tôi sẽ giới thiệu đến các bạn chân dung vị huấn luyện viên đã đưa đội tuyển nước ta chiến thắng trước UAE, giúp đội tuyển Việt Nam lần đầu tiên có số điểm cao nhất trên bảng xếp hạng FIFA ở vị trí 94, bỏ xa người anh em Thái Lan đang đứng ở vị trí 114. Thành công của bóng đá Việt Nam kể từ khi thầy Park đến và sau khi dỡ bỏ 40 quả cầu đá trắng yểm thì Việt Nam chưa thua lần nào tại Thánh địa Mỹ Đình. Với những chiến thắng liên tiếp của bóng đá Việt Nam đang từng bước chinh phục những đỉnh cao mới với sự truyền lửa của huấn luyện viên Park Hang-seo. Và tất nhiên, xoay quanh ông có rất nhiều điều thú vị chờ các bạn khám phá. Hãy cùng chúng tôi xem video nhé! Mười sự thật thú vị về Park Hang-seo. 10. Vô danh trước khi đến Việt Nam. Trước khi gắn với cái tên huấn luyện viên đội tuyển Việt Nam, các bạn có biết Park Hang-seo là ai không? Phần lớn chắc sẽ trả lời không, bởi thành tích lớn nhất của thầy Park khi đó là thành tích giúp đội tuyển Hàn Quốc giành quyền vào bán kết World Cup 2002 khi trên cương vị trợ lý phù thủy Gus Hiddink. Sau đó ông trôi dạt khi dẫn dắt các đội bóng hạng 2 tại K-League, nhưng không có bất kỳ thành tích nổi trội nào. Người hâm mộ bóng đá Hàn Quốc vẫn chỉ có ông như chiếc bóng của Gus Hiddink để lại. Suốt 15 năm, ông sống như một kẻ thất bại, từng bị cổ động viên Hàn Quốc gán với cái tên Ngài Ngủ Gật. Trước khi được ông bầu có tâm và có tầm, Đoàn Nguyên Đức mời về Việt Nam. Tại đất nước hình chữ S, tên tuổi của Park Hang-seo đã được toàn thế giới biết đến khi đưa đội tuyển Olympic Việt Nam lần đầu tiên lọt vào bán kết một kỳ ASEAN. Và rồi sau đó, ông cùng bóng đá Việt Nam khép lại một năm 2018 đại thành công bằng chức vô địch AFF Cup sau 10 năm chờ đợi. 9. Khiến người Thái run rẩy. Một trong những điều vô cùng thú vị về người huấn luyện viên đến từ xứ sở Kim Chi, đó chính là ông trở thành khắc tinh của bóng đá Thái Lan. Trước ngày thầy Park đến Việt Nam thì Thái Lan luôn là nỗi khiếp sợ của bóng đá Việt Nam. Nỗi sợ ấy đã đeo bám dai dẳng gần 2 thập kỷ, nhưng nó đã bị huấn luyện viên Park Hang-seo xóa nhòa trong 2 năm, ngay trên đất Thái tại King Cup 2019. Ông tuyên bố bóng đá Việt Nam kể từ nay không còn sợ người Thái nữa. Sau khi hạ gục đội nhà 1-0. Hay tại vòng loại U23 châu Á, chúng ta cũng từng có chiến thắng 4-0 trước các cầu thủ xứ sở Chùa Vàng. Thực vậy, sau khi thầy Park đến, chúng ta luôn được ăn những nồi lẩu Thái siêu to khổng lồ. Và chắc chắn với sự dẫn dắt của thầy Park, lẩu Thái sẽ trở thành món ăn không thể thiếu của Việt Nam trong các giải đấu sắp tới. Tám. Huấn luyện viên đội tuyển đầu tiên nhận thẻ vàng. Có thể các bạn chưa biết, ông Park là vị huấn luyện viên đầu tiên trong lịch sử bóng đá Việt Nam phải nhận thẻ vàng. Sau khi ông phản ứng trong trận đấu với Thái Lan trong khuôn khổ vòng loại World Cup, trong trận đấu giữa Thái Lan và Việt Nam ở bảng G vòng loại thứ 2 World Cup 2022, huấn luyện viên Park Hang-seo đã bị trọng tài chính người Qatar Anaba Saud Ali rút thẻ vàng sau một tình huống phản ứng. Trong tình huống khiến ông Park nhận thẻ vàng, vị huấn luyện viên trưởng tuyển Việt Nam đã có phản ứng khá gay gắt. Với ban huấn luyện tuyển Thái Lan để bảo vệ Tiến Dũng, có lẽ vì một huấn luyện viên bị phạt thẻ vàng khá lạ lẫm đối với các cổ động viên, vì quy định phạt thẻ huấn luyện viên mới được đưa vào luật FIFA kể từ mùa giải 2019-2020. Do vậy mà sau sự việc này, mạng xã hội đã xuất hiện một cơn sóng ảnh chế hài hước về tình huống ông Park bị phạt thẻ vàng. Bảy. Được bầu Đức trả lương. Có lẽ thông tin này sẽ khiến nhiều bạn bất ngờ, nhưng sự thật là 2 năm đầu tiên dẫn dắt Việt Nam, người trả lương cho thầy Park là ông Bầu Đức chứ không phải VFF. Lý giải nguyên nhân vì sao bỏ ra số tiền khổng lồ hơn 20 tỷ đồng trả lương cho thầy Park trong 2 năm qua, Bầu Đức cho rằng khó khăn tài chính của VFF là một nguyên nhân. Ngoài ra, ông cũng đã hứa là sẽ đầu tư khi nào bóng đá Việt Nam vô địch khu vực mới thôi. Sau 2 năm tài trợ tiền thuê huấn luyện viên Park, Việt Nam đã vô địch Đông Nam Á và cho Thái Lan lên bờ xuống ruộng. Và sứ mệnh bắt đầu của Bầu Đức gắn kết huấn luyện viên Park với đội tuyển Việt Nam đến đây tạm dừng. Hiện tại với hợp đồng mới vừa được ký kết thì vấn đề lương bổng chia cho ông Park được cho là sẽ do tập đoàn Vingroup của tỷ phú Phạm Nhật Vượng hỗ trợ. Tập đoàn này và VFF đã ký kết thỏa thuận hợp tác hỗ trợ phát triển bóng đá Việt Nam giữa Vingroup và VFF có thời hạn 5 năm từ 2019 đến 2024. Sáu. Khiến hàng loạt huấn luyện viên hàng đầu thế giới bị sa thải. Đối với huấn luyện viên Park Hang-seo, ông đang thành công cùng các đội tuyển U23 Việt Nam và đội tuyển quốc gia Việt Nam, được những người hâm mộ bóng đá của đất nước mang hình chữ S yêu mến. Thế nhưng trái ngược với cuộc sống tràn đầy sự mến thương của thầy Park, những bại tướng của ông thường nhận những kết cục không hề tốt đẹp. Thậm chí, nhiều người phải mất việc. Bại tướng đầu tiên của thầy Park là huấn luyện viên người Thụy Điển Sven-Göran Eriksson, người từng nắm đội tuyển Anh giai đoạn 2001-2006
Dẫn dắt đội tuyển Philippines, ông Erickson hoàn toàn thất thế, thua cả hai trận lượt đi về trong hai cuộc đối đầu trực tiếp với đội tuyển Việt Nam tại bán kết AFF Cup 2018. Thành tích tệ hại này cùng với kết quả thất bại tại Asian Cup 2019 là do nước làm tràn ly dẫn đến việc vị tướng người Thụy Điển chia tay đội tuyển Philippines không kèn không trống. Nạn nhân nổi tiếng nhất của Thai Park chớ treo thay lại là người quen cũ Gus Hiddink. Huấn luyện viên Park Hang-seo từng thừa nhận vị tướng người Hà Lan là ngọn núi lớn mà ông không bao giờ có thể vượt qua. Mặc dù vậy, sau trận U22 Trung Quốc thua U22 Việt Nam của Thai Park, ông Hiddink cũng bị mất việc. Ngoài ra, còn có huấn luyện viên của Thái Lan, Indonesia, Myanmar, tất cả đều bị sa thải sau khi thua Thai Park. 5. Lần đầu tiên làm việc tại nước ngoài. Bản lý lịch chuyên môn của huấn luyện viên Park Hang-seo không mấy ấn tượng, trừ chi tiết làm trợ lý cho huấn luyện viên Gus Hiddink ở đội tuyển Hàn Quốc, trở thành đệ tứ anh hào của World Cup 2002. Những gì còn lại chỉ là dẫn dắt những đội bóng làng nhàng tại quê nhà, cũng chưa từng vượt khỏi biên giới Hàn Quốc để dẫn dắt một đội tuyển hay câu lạc bộ nước ngoài. Thời điểm đến Việt Nam, ông vẫn còn đang dẫn dắt một câu lạc bộ hạng 3 của Hàn Quốc. Khi nhận lời dẫn dắt Việt Nam, đây cũng là lần đầu tiên Thai Park dẫn dắt đội bóng nước ngoài. Nhưng mọi thứ vốn không dễ dàng. Huấn luyện viên Park Hang-seo đến Việt Nam vào thời điểm bóng đá nước nhà thiếu thốn thành tích. U22 Việt Nam bị loại ngay từ vòng bảng SEA Games diễn ra giữa năm 2017, khiến nhiều niềm tin của người hâm mộ chạm đáy. Nhưng mọi thứ dần thay đổi. Sau 2 năm, mối quan hệ gắn bó giữa bóng đá Việt Nam và huấn luyện viên người Hàn Quốc vẫn tiếp tục bằng một bản hợp đồng mới và những niềm tin mới của người hâm mộ bóng đá nước nhà. 4. Cực kỳ thích cà khịa đối thủ. Nếu là fan của Thai Park, chắc chắn các bạn không lại gì với cái tính cà khịa của ông rồi. Từ cách trả lời trong các buổi họp báo phỏng vấn đến đối đáp với các phát ngôn của đối thủ, Thai Park quá lắm chiêu. Biết khi nào cần dùng tâm lý chiến với đối thủ, mà đặc biệt là Thai Park nói câu nào trúng câu đó, cà khịa không chữa phát nào. Thai Park từng chỉnh đốn lại phát biểu của huấn luyện viên Thái Lan, ông Nikino, khi cho rằng tuyển Việt Nam không chuyên nghiệp. Ngay lập tức, ông Park đã đáp trả, mọi đánh giá về cầu thủ đối phương cần hết sức cẩn trọng. Trước khi đưa ra đánh giá cần xem lại cầu thủ của mình đã chơi thực sự hay chưa. Ở King Cup vừa qua, đội tuyển Thái Lan cũng chơi không đẹp đâu. Ngoài ra, Thai Park còn có những phát biểu cực sốc khiến các cánh phóng viên hay đối thủ phải e sợ. 3. Thích trêu chọc và selfie với các học trò. Có lẽ rất khó có thể tìm được người thầy nào đáng yêu hơn thầy Park Hang-seo, bởi ông không chỉ là một vị chiến lược gia với cái đầu lạnh, luôn đưa ra những chiến thuật đúng đắn gắn kết đội tuyển và giúp họ phát huy được hết tiềm năng của mình. Ông chủ người Hàn này còn nổi tiếng là một người sở hữu trái tim ấm nóng. Oppa Park vừa là huấn luyện viên, vừa là người thầy và cũng là người cha, người bạn của từng cá nhân cầu thủ nói riêng và toàn đội nói chung. Ngoài hình ảnh nghiêm túc trên sân đấu, thầy Park còn đốn tim fan bởi hàng loạt những hành động, tính cách đáng yêu, dễ mến nữa chứ. Bạn đã bao giờ thấy một ông thầy véo má, nựng cằm rồi dựa cả vào vai cầu thủ như thế này chưa? Bạn cũng đã bao giờ thấy một vị huấn luyện viên gần tuổi thất thập, thoải mái trêu chọc hay selfie sit-in cùng cầu thủ như thế này chưa? Và cũng chính người thầy ấy đã mang đến những cảm xúc thăng hoa, những tự hào và cả những niềm tin mới vào một thế hệ vàng của bóng đá Việt Nam. 2. Thích John Công Phượng. Thầy Park đã có phát biểu khá hài hước khi tham gia show với người hâm mộ. Ở phần giao lưu xúc phạm 11m, huấn luyện viên Park Hang-seo đã động viên những khán giả tham gia và không quên tròn cậu học trò cưng Nguyễn Công Phượng: "Đừng có đá lên trời như con Phượng nhé." Câu nói vui này nhắc khán giả nhớ đến tình huống bắn chim lên trời của CB10 ở loạt sút luân lưu tại King Cup 2019 trong trận chung kết đụng độ Curaçao. Mặc dù khi ấy Công Phượng đã sút hỏng bóng, nhưng ông Park lại cười và không hề trách móc gì học trò của mình. Ngoài ra, cả hai thầy trò còn từng thách thức nhau đá trúng sàn ngang, ai thua sẽ mua hamburger cho cả đội. Và người thua thì bạn biết ai rồi đấy. Phải tới lượt đá thứ 6, Công Phượng mới giành chiến thắng khi huấn luyện viên Park Hang-seo tiếp tục sút trượt. Thua cuộc tâm phục khẩu phục, ông thầy người Hàn Quốc đã giữ đúng lời hứa khi mua bán hamburger cho cả đội. Nhưng điều quan trọng là nó cho thấy tình cảm gắn bó và thân thiết giữa thầy trò của đội tuyển Việt Nam chúng ta. 1. Huấn luyện viên xuất sắc nhất lịch sử Việt Nam. Sẽ là không ngoa khi nói thầy Park là huấn luyện viên xuất sắc nhất lịch sử bóng đá Việt Nam tính đến thời điểm hiện tại, bởi không chỉ thành công ở các cấp độ trẻ mà vị thế của đội tuyển Việt Nam cũng có sự chuyển mình rõ rệt. Chúng ta lên ngôi AFF 2018 theo cái cách thậm chí còn thuyết phục hơn kỳ tích của thầy trò huấn luyện viên Calisto đã tạo nên trước đó một thập kỷ. Đoàn quân của huấn luyện viên Park đã thất bại trong hành trình chinh phục ngôi vương Đông Nam Á. Không dừng lại ở đó, huấn luyện viên Park Hang-seo còn đưa bóng đá Việt Nam lần thứ 2 được vinh danh là 8 đội bóng mạnh nhất châu lục khi lọt vào tứ kết của Asian Cup 2019 diễn ra hồi đầu năm. Đặc biệt khi đây là giải đấu mà chúng ta giành quyền tham dự với tư cách không phải là đội chủ nhà như năm 2007. Vòng chung kết Asian Cup tại UAE cũng là lần đầu tiên đội tuyển Việt Nam giành được chiến thắng tại vòng loại trực tiếp của sân chơi này. 2 năm ở Việt Nam, ông Park đã dựng nên đế chế với những thành công phi thường cả ở cấp độ U23 và đội tuyển quốc gia.
Và với bản hợp đồng mới có thời hạn 3 năm cùng với những mục tiêu nâng tầm bóng đá Việt Nam, chúng ta có quyền hy vọng thầy Park sẽ tạo nên nhiều kỳ tích trong tương lai. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu còn phát hiện điều gì thú vị ở huấn luyện viên người Hàn thì các bạn hãy chia sẻ với mọi người trong phần bình luận nhé. Hãy like và share video nếu bạn thấy thích nội dung hôm nay. Và chúng tôi luôn nhắc các bạn đừng quên follow kênh để được xem những video mới nhất của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!